Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Học Vlog và mình là Văn Học Lazada. Lần trước mình có giới thiệu về em máy thành viên mới của team Văn Học, nó chính là HP430. Hôm nay thì mình có mua thêm một cái phụ kiện cho nó. Còn máy này đầu tư tốn tiền phết đấy. Hôm nay mình có mua cho nó thêm một cục pin. Hôm nay chúng ta cùng review thử xem một cái pin cho máy HP như nào nhá. Ok. Ở đây chính là em pin đây. Em này thì mình mua ở ngoài. Mình có đi một số cửa hàng, nói chung cũng đi khá nhiều cửa hàng hỏi. Nói chung là giá thì mỗi ông hô một kiểu. Có ông hô 300, có ông hô 350, có ông... Nói chung là mình mua bên rẻ nhất. Ở đây thì mình có kiếm được một shop họ bán cái pin này giá chỉ có 220.000 thôi. Mình thấy giá cũng rẻ và mình có test luôn ở cái cửa hàng rồi. Thì thấy ok nên mình lấy. Hôm nay mình sẽ review cho anh em về pin này. Đó. Cái mình nói qua một chút về em máy này. Chứ là em máy này mình có xin được, người ta vứt đi đấy, kiểu như là rác người ta nhận đến nguy nga nhà mình đấy. Đó, em máy này HP430. Nói chung là em này xin về cũng tốn tiền phết anh em ạ. Phải mua cái sạc này thì cũng phải mua, mình cũng xin được cái sạc này chứ không mà em mua cũng phải tầm 150 nữa. Ở đây mình có 3 cái sạc, tí mình sẽ nói qua tại vì sao cái pin và cái sạc này nó có liên quan đến nhau, nên đây tí mình sẽ nói luôn trong video. Mình sẽ bóc cho anh em xem nhá. Đây một viên pin này. Thường một số shop họ bán họ sẽ có hộp giấy, nhưng mà cái đấy nó không quan trọng đâu. Pin này nó cũng là pin của Trung Quốc mà. Đây này. Đó. Cái này thì nó giống pin mà anh em hay dùng đi theo máy thôi, pin OEM thôi. Cái pin này là pin của Trung Quốc họ sản xuất. Nói chung dùng được anh em bạn. Đây, cũng có mã vạch các kiểu này. Đó. Cái pin này nhìn gia công sắc sảo phết. Một số pin trước mình mua thì những cái vết này nó làm khá là dại, nhưng cái pin này mình thấy nhìn khá là giống pin hãng phết anh em. Thì kỹ tinh mắt thì không phát hiện là pin hãng với cả pin lố này là như nào đâu. Đây, ở đây họ có dán tem của họ đây. Mình mua ngày hôm nay luôn này, ngày mùng 2 tháng 6 năm 2020. Cái này bảo hành 9 tháng. Bảo hành 9 tháng. Cái này là cái gì ý? Ở đây thì pin này thì họ ghi là pin cho CQ42. Nhưng mà con CQ42 thì lắp chung được cho với cả con HP430. 430, 420 thì nó dùng chung một bã pin này. Cái này mình không phải bán hàng, mình không biết. Pin này thì nó có thông lượng là 4400 mAh. Đó, cũng khiếp đấy. Dòng của nó sẽ là 11,1V. Đây, đó, tương đương với là 49W một giờ. Made in China nha. Rồi mình sẽ lắp vào máy để bật lên. Cái này mình thử cửa hàng rồi chứ mình muốn lắp để cho anh em xem, để chúng ta thử và mình nói. Ngày hôm nay thì mình cũng chia sẻ với anh em về cách test pin, cách kiểm tra pin. Kể cả pin các bạn đang sử dụng hoặc là pin các bạn mới mua về thì chúng ta sẽ phải cách test, mình cũng sẽ chia sẻ luôn trong video ngày hôm nay. Đây, các cái chấu của nó này, lắp vào nhá. Đó. Cái này thì lấy điện pin rồi, lắp vào, bật lên. Mình sẽ hướng dẫn anh em cách test luôn. Đó. Lên, rồi ok. Rồi, bây giờ mình sẽ nói qua về cách test pin nhá. Đây anh em cắm đây này. Thì đầu tiên anh em đây, ấn cho mình phím cửa sổ này. Chúng ta vào run này. Đấy, nó là cái run này. Rồi. Các bạn ấn vào đây, các bạn có cho mình CMD CMD. Đó, enter. Rồi, nó sẽ ra cái này. Thì anh em tách cho mình cái lệnh này nhá. Đánh này, power WG. Rồi, CFG là config, viết tắt của config. Cách ra suộc một cái. Các bạn đánh cho mình là battery, là pin, battery. Rồi, report, REPORT, enter. Rồi, thì lập tức sau khi lệnh này thì nó sẽ làm một cái tệp key. Nó sẽ xếp thành một cái file report vào cái là ổ C, thư mục là Windows. Một là các bạn tìm theo đường dẫn này, hai là các bạn copy paste cho mình cái này. Chúng ta bôi đen đến HTML, các bạn copy. Đó, Ctrl C. Rồi các bạn mở cho mình trình duyệt lên, có thể là Firefox, có thể là Chrome, và bất kỳ trình duyệt nào. Các bạn paste. Đấy. Paste cái đường dẫn đấy, enter.
Mình sẽ cho to ra nhá. Rồi thì đây chính là cái file log mà ghi, đây là quá trình mà Windows nó tự test pin anh em ạ. Nó tự test pin luôn. Đây, nó cũng sẽ cho mình thông số về của máy các bạn này, MHP430 này, đó, các kiểu luôn, BIOS này, đó, các loại BIOS rồi đó, thời gian sử dụng là bây giờ này, đó. Rồi đây là cái thông số quan trọng mình chúng ta cần quan tâm về pin này, đó là battery 1. Nếu là pin của chính hãng thì nó sẽ ra cái dòng này, nó sẽ hiện ra là series number, thì mình test cho anh em xem một cái máy kiểu pin của nó đi kèm máy chính hãng ấy. Còn đây là pin lố, nó sẽ không có series, nhưng mà mình không quan trọng cái đấy, mình chỉ quan trọng là cái discharge capacity này và cái full charge capacity này. Cái discharge capacity này tức là cái thời lượng pin mà khi nó sản xuất ra nó cấu hình được bao nhiêu ấy, thì là 4525 này, và cái pin này là khi mà nó sạc đầy thì nó sẽ sạc được bao nhiêu. Như lại đây là pin mới thì đây 4525 bằng luôn. Nói chung là pin này nó chưa chai 1% nào cả. Đó. Còn nếu mà pin chai thì mình sẽ nói ở cái video, cái thực hành sang máy khác. Đó. Như vậy pin này ngon nhá. Đó. Đây này, đó là thông số sạc của anh em này. Số lần sạc này, cái striker cao này nó sẽ báo là số lần sạc. Đây. Viên này active là bắt đầu từ lúc mình mua là 15 giờ này. Đấy, nó có ghi log hết các thứ này. Thời gian sạc đầy này, đó. Thời gian mình rút pin ra cắm vào này. Bây giờ thì nó đang là đó. Rồi, còn nếu anh em mà ngại gõ lệnh thì anh em thể tải cái phần mềm này. Ở đây mình có một cái phần mềm nó tên là cái phần mềm CPU ID. Anh em search cái phần mềm trên Google ấy, tải cái phần mềm là CPU ID à. Cài tùy theo pin, anh em có thể cài bản 32 bit. Nếu mà máy mình cái Windows là 32 thì anh em xài bản này. Cứ cài nó sẽ ra hai bản này luôn. Đó. Tải sự đấy. Cái phần mềm này thì nó sẽ tự động nó quét hết tất cả các thông số này, cả nhiệt độ. Và đấy chúng ta chỉ cần test pin thôi. Mình sẽ chỉ cần sâu cái phần test pin. Các kéo xuống dưới gần cùng nhá. Nó sẽ có phần đây, phần điều khiển battery này. Đó. Nó sẽ đây, thông lượng pin này 3525 này. Nếu mà pin anh em cần test xem nó chai không, chỉ quan tâm đến cái phần War level này. Nếu mà pin trên 20%, cái này thông số này là 20% thì pin các bạn nên đi thay, bảo hành hoặc là đổi. Còn nếu mà dưới 1% thì vẫn sử dụng bình thường. Người đây pin mới thì nó là 0%, tức nó chưa bị chai tí nào. Pin mới, pin zin ngon. Các bạn kiểm tra luôn tiếp pin này có phải pin zin không, hoặc là đá hàng để cho mình không. 0% đây là pin mới nhá. Và pin cái thời lượng mình đang là 97%, tương ứng với đây này. Đó, ok. Đó, các cái thông số dòng điện các thứ. Rồi như vậy mình đã kể các bạn hai cách test pin. Rồi đây mình lấy một cái ví dụ khác với đây con máy HP430 này, mình sử dụng sang con máy là G480 ở đây. Đó. Thì mình sẽ test cho anh em với cái độ chai pin của nó đây. Anh em vẫn CMD này. Các bạn run này, CMD. Rồi các bạn gọi cho mình là power CFG config đấy, cách ra cái battery report. Đó, enter. Rồi copy cái đường dẫn này. Rồi copy, các bạn mở cho mình trình duyệt lên. Đấy, paste cái đường dẫn này. Đây chúng ta sẽ xem thông số con này. Con này chắc chắn là pin chai rồi, mình dùng lâu rồi. Đây nhá, đây logo này, mã là 2016, có cả BIOS này. Rồi, đối với pin zin chính hãng thì nó sẽ có là phần series number này. Nó sẽ có mã là manufacturer, là cái mã lô sản xuất của nó là MP này. Có cả series này, còn đây pin rồi. Có cả series của nó này, 13745 này của hãng này. Đây là cái pin zin thì nó sẽ có những thông số rất đầy đủ này. Và nó cũng có ba cái thông số mình rất quan tâm, đó chính là discharge capacity, tức là cái dung lượng mà từ nhà sản xuất họ sản xuất ra. Con này thì cỡ là 4277 mWh. Và cái full charge capacity, tức là cái thời điểm hiện tại nó có thể sạc được full bao nhiêu, thì đây nó chỉ sạc full được là 27.770W. Như vậy thì con này pin nó sẽ bị chai là tầm bao nhiêu nhỉ? Thì anh em có thể lấy cái này này, anh em lấy cái này trừ đi cái này và chia cho cái này, xong rồi nhân với 100%. Đây, mình sẽ tính cho em thử công thức nhá. Mình sẽ lấy cái thông số của nó.
nó là 42 đúng không? 42770 42770. Các bạn trừ đi cái dung lượng nó có thể sạc được là 2700 2770. Rồi các bạn sẽ lấy cái số này chia cho với cái tỷ lệ sức chứa của nó là 42770 và chúng ta sẽ nhân với phần trăm, nhân với 100%, 100 rồi. Thì như vậy con này pin nó đã chai đến là 35% rồi. Đó. Con này pin chai khoảng 35%. Đây là mình kiểm tra bằng không cần phần mềm đây. Nó cũng có cả lốc các lần sạc đây. Đó. Nó có rất nhiều lốc sạc cả thứ. Hoặc là anh em thể dụng phần mềm như mình vừa nói. Đó là cái phần mềm mà đâu rồi? Cái phần mềm CPU ID chẳng hạn. Cái này thì còn chưa cài cơ. Đây. CPU ID có hai bản là 32 bit và 64 bit. Cái này thì nó tự tính, mình không phải tính kiểu cái kia. Cái kia thì anh em sẽ phải tự tính nhầm. Cái này thì nó tự ra thông số luôn. Đây, anh em cái dùng cuối cùng này. Cái phần pin đây, Lenovo 1 đây. Đó. Sức chứa của nó là 42770 này. Full thì có 277 thôi. Như vậy tỷ lệ chai con này thì nó tính là 36% giống như con số ở đây mình tính như này. 35, 36 thì nó chỉ là 1% thôi. Đó. Như vậy pin con này thì nó đã chai đến 36%, tức là gần 1/3 viên nó đã bị chai rồi. Con này sạc full nó chỉ có lên được 27 thôi. Như vậy cái thời gian pin nếu bình thường bên này chúng ta sử dụng 1 tiếng rưỡi chẳng hạn, thì viên này bây giờ chỉ có thể sử dụng được khoảng 1 tiếng là nó sẽ phải sạc. Đó là cách kiểm tra pin. Ở đây thì mình sẽ nói qua một chút về cái cách sử dụng pin làm sao cho bảo vệ pin các bạn tốt nhất và các lưu ý khi sử dụng pin. Ở đây ví dụ như cái máy này dùng 7 năm mà pin nó 7 năm chưa thay gì cả, và pin nó chỉ chai có 36% cũng là khiếp lắm. Thì vì sao thì mình cũng chia sẻ luôn tại đây. Thì thứ nhất là đối với các máy các bạn nên cài cái phần mềm gọi là Energy Management. Hầu hết các phần máy thì nó đều có cái phần mềm này. Đó chính là cái phần mềm này, quản lý về pin này. Và trên này thường nó sẽ có hai cái phần. Một phần là Maximum Battery Life, một phần là Optimize Battery Health. Thì cái này nó có cái tính năng rất hay là nó có một cái chế độ là khi mà pin nó đến đầy khoảng 60% thì nó sẽ không sạc nhồi pin vào nữa, mà máy nó sẽ sử dụng trực tiếp luôn là nguồn điện ở trên sạc, tức là sử dụng nguồn điện AC, điện xoay chiều từ cái adapter của mình ở cái này. Đó. Và nó cũng có chế độ là bảo vệ pin. Chính vì thế mình dùng gần 7 năm mà cái pin này nó chai có 36%, 35% thôi, nó cũng rất là khiếp luôn. Rồi, và quay trở lại với đây, cái pin HP này. Thì tại sao ở đây mình có 3 cái sạc? Riêng với các dòng máy của HP, đặc biệt dòng HP, anh em thấy lỗi rất là nhiều. Đặc biệt lỗi về pin. Tại vì thứ nhất là nó về cái sạc của nó. HP thì nó có hai loại sạc, mình thấy như này. Một cái mình đang cầm đây thì nó cũng là cả hai cái này được cắm cho nhau được. Nhưng có một cái này của nó này, con này thì là lên tới 19V 4,47A. Còn con bình thường như này, con này dùng cho màn 15. Còn con này của nó là 18.5 và 3,5A. Như vậy cái dòng nó thấp hơn và cái điện áp của nó thấp hơn. Đó. Nhưng mà chúng ta cắm lẫn hai này để được nhá. Cái này, cái nhỏ này mà cắm sang con 15 này thì chúng ta cắm lên được AC mà chúng ta không sạc được pin. Tại vì pin của nó không kích được. Con này có 3.5 thôi. Con này nó phải, nếu mà sạc cho những con dùng cái củ này thì nó phải là cái sạc 4.7 cơ. Nếu mà cắm cái này sang con này thì nó chỉ dùng điện AC thôi mà nó không sạc vào pin. Tuy nhiên nó xảy ra một điều là nếu các bạn cắm những con củ to này sang cái con máy nhỏ 14 này thì chúng ta cắm sạc bình thường. Tuy nhiên là có điều là pin nó sẽ sạc rất là nhanh, nhưng mà kéo về đó là cái tuổi thọ pin nó cũng sẽ bị tụt rất nhanh. Rất nhiều bạn thích dùng cái này sạc nhanh này, đỡ tốn thời gian, nhưng mà pin nó sẽ ảnh hưởng. Tại vì nó sẽ
Nếu các bạn không cài cái phần mềm quản lý pin của HP ở đây, HP nó cũng có phần mềm quản lý pin ấy, lại rất ít người dùng ấy. Đây, cái chuột phải này, HP nó cũng có một cái đây, nó là HP Power Lamp. Nó cũng có 3 cái phần này. Phần này Power Save thì nó sẽ giúp kéo dài cái tuổi thọ của pin lên đó, và hiệu năng nó cũng tăng cao lên này, 3 vạch này. Còn cái Recommend này thì thời gian pin nó sẽ, tuổi thọ pin nó sẽ thấp đi, và cái phô măng nó cũng như thế, nhưng mà độ sáng nó sẽ cao hơn đó. Cái này nó sẽ tối hơn này đó. Còn hạt Pro Max thì tất nhiên độ sáng nó sẽ cao hơn, sáng tốt hơn, và tuổi thọ pin nó sẽ nhiều hơn đó. Cái này thì nó liên quan đến độ sáng màn hình thôi. Thông thường thì mình sẽ để như này đó, nó sẽ giúp bảo vệ pin tốt hơn, và nó sẽ có cái phần kiểm soát cái đó. Nó có cái ACP kiểm soát về cái nguồn điện sạc cho pin ấy đó. Đấy, pin này còn 3 tiếng cơ mà, 92%. Rồi, còn nếu pin mới thì cũng như là một số người thì cứ bảo pin anh em sạc đầy 8 tiếng rồi, không phải. Những cái dòng pin như kiểu này thì nó có cơ chế là đầy nó sẽ tự ngắt, nó không sẽ sạc nhồi đâu. Anh em mình không cần phải nhồi, cứ đầy pin nó sẽ tự động đóng ngắt, không phải sạc nhồi 8 tiếng là gì, đầy rút ra cắm sạc cứ sạc xả này. Chúng ta dùng những lần đầu thì tốt nhất anh em sạc đầy 100%, rồi anh em rút sạc cả, đừng cắm sạc, để cho nó dùng nó tự hết pin như này, nó tự kiệt hết pin, rồi chúng ta lại sạc căng vào 100%, chúng ta lại xả ra 1-2 lần như thế. Và những lần sau thì chúng ta cứ dùng, cứ có thể có máy, những cái máy nó có chế độ là dùng trực tiếp trên AC là tốt nhất, còn không chúng ta cứ dùng gần hết thì chúng ta cắm vào, thì nó sẽ giúp mà tăng tuổi thọ của pin. Ra pin này nó cũng rẻ mà, bây giờ tầm 200 một viên thì nói chung là cũng chả phải tiết kiệm gì, anh em cứ dùng bét nhè, bảo hành 9 tháng mà, thì dùng hết 9 tháng chúng ta một thì chúng ta đổi cái viên khác, hay là chúng ta mua viên khác thay thế, nó cũng không phải lăn tăn ngày xưa pin nó đắt 1 triệu một viên, chứ bây giờ còn 200 một viên quá rẻ rồi. Rồi, đó là một chút chia sẻ mình về cái pin HP 430, cách kiểm tra pin, 2 cách bằng chúng ta kiểm tra bằng tay và kiểm tra bằng phần mềm, và cũng chia sẻ về quá trình cách sử dụng pin sạc sao cho hiệu quả, và những lưu ý khi mà chúng ta sử dụng những cái sạc HP như này nhá, sử dụng đúng cái sạc cho mình nhá. Đó, sạc cái này thì nhanh hơn này, nhưng mà nó sẽ hại pin hơn, dòng cao hơn nó sẽ nhanh nóng máy hơn. Rồi, một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa các bạn nhớ like, subscribe ủng hộ kênh và chờ đón các video tiếp theo.